Cảnh sát trưởng rõ ràng rất quan tâm đến vụ án này, cho rằng những thí sinh không rõ lai lịch rất đáng ngờ, họ không hỏi được câu trả lời mong muốn. Ông ta còn cố ý để phó thủ theo dõi mọi người. Sau khi ăn trưa xong, thị trưởng lại dẫn mọi người đến bệnh viện để xử lý vết thương. Bác sĩ vừa tiêm cho Jason một mũi kháng viêm, anh ta đột nhiên run lên và ngất đi. Mặc dù bệnh viện giải thích là sốc phản vệ, nhưng các thí sinh đã trải qua quá nhiều sự lừa dối. Họ nghĩ vòng chơi mới của chương trình đã bắt đầu. Chúng ta không thể để đối phương dẫn dắt mãi, phải bỏ lại Jason đang hôn mê và trốn khỏi thị trấn trong đêm. Các thí sinh khác đều hưởng ứng, chỉ có bạn gái của Jason là Miley và Susan lại một lần nữa chọn ở lại. Họ không ngờ rằng đội ngũ thoát khỏi đã đến được cảng của thị trấn một cách suôn sẻ. 4 người tùy tiện chọn một chiếc tàu hàng chuẩn bị tẩu thoát bằng đường thủy, nhưng không ngờ trong khoang tàu còn có một người. Vây Kỳ không nói hai lời, trực tiếp cầm cờ lê đánh ngất người đó. Nhưng ngay lúc đó, tiếng còi vang vọng từ xa, Đức Linh lập tức biến mất không thấy tăm hơi. Vây Kỳ nhét cờ lê dính máu vào tay Quyền Phát. Kết quả không có gì bất ngờ, mặc dù cả 3 người Vây Kỳ bị đưa về đồn cảnh sát, nhưng Quyền Phát trở thành đối tượng được chú ý đặc biệt. Đồng thời, Jason ở bệnh viện cuối cùng cũng tỉnh lại. Anh và bạn gái chưa kịp sum vầy thì cảnh sát trưởng đã xông vào bắt họ đi. Vì nhóm người kia trốn thoát thất bại nên họ cũng bị liên lụy. Đức Linh, người duy nhất không bị bắt, vô tình trốn đến một xưởng sửa chữa, nhưng không may bị mấy công nhân hung ác phát hiện. Đối phương định chơi trò kích thích với anh ta, bỗng nhiên Lệ Nha cầm súng xông ra, mấy công nhân lập tức biến thành nhát gan, dìu nhau chạy khỏi hiện trường. Đức Linh thấy hơi lạ, sao cô lại đột nhiên xuất hiện? Lệ Nha mới từ từ kể lại trải nghiệm trước đó. Sau khi chia tay mọi người, Lệ Nha quay lại kho hàng ở bến tàu. Trước đó, trong một văn phòng, cô ấy thấy 2 màn hình máy tính khác thường, cái lồng sắt và phòng kính suýt giết chết họ. Lợi Á lại một lần nữa chứng kiến những gì cô đã đoán trước. Tất cả những gì thí sinh trải qua đều nằm trong sự giám sát của đoàn làm chương trình. Sau đó anh ta cầm khẩu súng trường bên bàn. Hiện tại cách duy nhất để phá vỡ thế bế tắc là phá hủy mọi chướng ngại vật. Không ngờ vừa đến thị trấn này đã tình cờ gặp Đức Lâm đang gặp nguy hiểm. Khi 2 người đang hàn huyên, phía sau bỗng xuất hiện một bóng người cầm súng, chính là phó cảnh sát trưởng đã theo dõi từ bến cảng. Sau khi tịch thu vũ khí của Lợi Á, phó cảnh sát trưởng nói ra điều gây chấn động. Mặt khác, Tóc Xuân bị Vây Kỳ vu oan là kẻ giết người, bị cảnh sát trưởng ép cung. Đối phương muốn biết họ đến từ đâu, việc trốn đi ban đêm có liên quan đến đứa trẻ mất tích không? Tóc Xuân chỉ muốn chết đi cho rồi, anh ta thực sự không biết đứa trẻ mất tích ở đâu. Còn lý do trốn khỏi thị trấn càng khó giải thích, để không thể nói là vì không muốn chơi trò chơi được. Đối mặt với Tóc Xuân không chịu khai, cảnh sát trưởng đành tạm giam những người khác vào một trung tâm thương mại bỏ hoang. Khi nào có người khai, những người này mới được tự do. Mọi người đồng loạt chỉ trích Vây Kỳ quá hèn hạ, tự mình giết người thì thôi, lại còn đổ tội cho Tóc Xuân, nhưng hắn chẳng quan tâm chút nào. Đây chỉ là trò chơi do đoàn làm chương trình sắp đặt. Tóc Xuân không thể gặp nguy hiểm tính mạng. Kiệt Tôn có chút không nhịn được, con cái của anh có từng thấy bộ mặt này của anh chưa? Câu nói này chạm vào điểm đau của Vây Kỳ, lập tức bày tỏ ghét ở chung phòng với mọi người. Hắn phải tìm cách thoát ra bằng được. Trong khi đó, Lợi Á và Đức Lâm chủ động đi theo phó thủ đến một căn hộ bí mật. Đây là đỉnh cao của show thực tế sinh tồn, trò chơi vượt ngục đầy nguy hiểm và kinh dị. Những bầy zombie xuất hiện bất ngờ, thậm chí còn có phòng thí nghiệm virus trong truyền thuyết, chỉ cần không cẩn thận là sẽ trở thành một phần của cái bẫy. Đài truyền hình đã tổ chức một chương trình thực tế tốn kém. 14 thí sinh đến từ nhiều ngành nghề khác nhau sẽ sinh tồn 1 tháng trong vùng núi hoang vắng. Nơi đây không có sóng mạng, cũng không có nguồn tiếp tế. Người sống sót đến cuối cùng bằng thực lực sẽ nhận được phần thưởng 100.000 euro. Đoàn làm chương trình đã chu đáo chuẩn bị cho thí sinh một chiếc chiêng đồng. Nếu ai muốn bỏ cuộc giữa chừng, chỉ cần đánh 3 tiếng sẽ có trực thăng đến đón về nhà. Ngày đầu tiên của thử thách sinh tồn, MC đã tổ chức một cuộc thi nhỏ. Mọi người đã có cái nhìn sơ bộ về nhau. Sau đó họ được chia thành 2 nhóm, nghỉ ngơi qua đêm ở 2 căn nhà gỗ bỏ hoang dưới sự giám sát của camera toàn cảnh. Mọi người đều thể hiện mặt tốt nhất của mình. Có phải chạy đến quan tâm một chút. Thí sinh Tô Luân bị thương trong cuộc thi trước đó, ngày mai sẽ chính thức bắt đầu chế độ sinh tồn ngoài hoang dã. Mọi người trải qua một đêm trong căng thẳng và mong đợi. Sáng sớm hôm sau, các thí sinh bị đánh thức bởi tiếng chiêng vang dội. Người gõ là Tư Luân bị thương hôm qua, thực sự không chịu nổi cơn đau ở chân, quyết định rút lui sớm khỏi cuộc thi. Nhưng điều khiến mọi người bất ngờ là mười mấy phút trôi qua, họ không thấy bất kỳ nhân viên đoàn làm chương trình nào, chẳng hạn như chiếc trực thăng cứu hộ đã hứa hôm qua. Gã đầu trọc không tin vào điều đó nên đã gõ thử, đáng tiếc kết quả vẫn như cũ. Đã gần đến giờ ăn trưa, mọi người càng nghĩ càng thấy có gì đó không ổn. Sao MC và quay phim đều không thấy đâu? Họ còn tiếp tục thi đấu nữa không? Có người đoán rằng đây có thể là thử thách của đoàn làm phim. Thực ra trò chơi sinh tồn đã bắt đầu. Blogger nổi tiếng nhất bộ cảm thấy mình bị lừa không thương tiếc, quyết định đưa Tô Luân bị thương đến trại chính tìm đoàn làm phim để nói chuyện. Chàng trai nhiệt tình Kiệt Sâm chủ động đến gần, anh ta thành tâm muốn đưa Tô Luân đến đoàn làm phim để điều trị. Những thí sinh còn lại chỉ có thể quay về nơi ở chờ tin tức. Sau khi đi được vài cây số đường núi, 3 người Kiệt Sâm cuối cùng cũng đến được trại chính. Nhưng điều khiến họ bất ngờ là nơi này cũng không một bóng người, xung quanh khắp nơi là rác sinh hoạt chưa kịp dọn. Nhất bộ thắc mắc trong lòng, thành viên đoàn làm phim phải có ít nhất 40 người, sao có thể biến mất không một dấu vết? Kiệt Sâm tinh ý phát hiện trên bãi cỏ bên cạnh còn vết máu, trong lòng lập tức có linh cảm không hay. Nhất bộ muốn đi tìm xa hơn nữa, chân vấp phải thứ gì đó sáng loáng, vô ý ngã xuống hố sâu, cảm giác lạnh thấu xương lan khắp cơ thể. Hóa ra trước mắt anh ta là hàng chục thi thể đẫm máu. Khi anh ta vất vả trèo ra khỏi hố đá, thấy một nhân viên đi tới với tứ chi cứng đờ, nhưng ngay lập tức bị bắn chết. 3 người nhất bộ sợ hãi hồn siêu phách lạc.
nhanh chóng chạy vào sâu trong rừng. Mặc dù tiếng súng không còn vang lên nữa, nhưng họ luôn cảm thấy có người đang theo dõi phía sau. Y bố nghĩ rằng mang theo Tô Luân bị thương, sớm muộn gì mọi người cũng sẽ chết, nên đã quay người bỏ chạy một mình. Nhìn ánh mắt van xin của Tô Luân, Kiệt Tôn tốt bụng không nỡ bỏ rơi đồng đội, mà đưa anh ta đến gần một cái hang, dặn Tô Luân trốn trong hang đợi kẻ địch rời đi. Đây là cách an toàn và hiệu quả nhất. Còn anh ta thì nằm trong bụi rậm gần đó. Hai người đợi tại chỗ suốt nửa tiếng, không thấy ai đến tìm kiếm. Kiệt Tôn lập tức chạy về kéo Tô Luân ra khỏi hang. Có vẻ như hung thủ đã đuổi theo Y bố. Quả nhiên, khi Y bố cảm thấy mình đã thoát khỏi sự truy đuổi, bất ngờ bị cổ cự lưỡi kéo xuống. Không lâu sau, Kiệt Tôn đưa Tô Luân trở về nơi ở. Khi anh nói toàn bộ nhân viên đều đã chết, hầu hết mọi người đều không tin. Liệu có phải đoàn làm phim giả tạo không? Tô Dung Kỳ mắng chửi. Kiệt Tôn cũng bất lực nói, nếu không tin, các người có thể tự đi xem. Hoàng Mậu Soái, chàng trai Bích lập tức muốn đi xem thử, nhưng hai người chưa đi được bao xa, bỗng từ trong rừng xuất hiện vài tên cướp có súng. Kiệt Tôn vừa né đạn vừa chạy thục mạng, nhanh chóng bị một vách núi chắn đường. Lúc này họ không còn thời gian suy nghĩ, trực tiếp nhảy xuống dưới. Dưới chân núi là một dòng sông trong. May mắn là bọn cướp không đuổi theo, nhưng Kiệt Tôn chẳng vui được chút nào. Mục tiêu của đối phương rất có thể là nơi ở của các thí sinh. Quả nhiên, mọi người đang đợi tin tức, bỗng nhiên thấy một tên cướp có súng xông vào. Theo sau hắn, còn có một nhóm người nổi tiếng trước đó đã bị bắt. Rõ ràng tất cả bọn họ đều do gã đàn ông ích kỷ này dẫn tới. Tất cả thí sinh co rúm trong góc, im lặng như ve sầu mùa đông. Bọn cướp này như những kẻ man dợ khát máu. Chỉ thấy trong đám đó có một gã trẻ tuổi, trực tiếp lôi cô gái tóc trắng xinh đẹp nhất ra, định sẽ giải trí một phen trước mặt mọi người. Những người khác tức giận nhưng không dám lên tiếng, lặng lẽ nhìn đi chỗ khác. Nhưng khi Leia để lộ hình xăm phía sau, tên cướp lớn tuổi bỗng khựng lại. Leia cảnh báo đối phương, hình xăm này đến từ nơi đó. Ánh mắt lão già tỏ vẻ hoảng loạn, cảnh báo tên trẻ tuổi đừng làm bậy, cơ hội giải trí còn nhiều. Leia cứ thế thoát nạn một cách khó hiểu. Khi màn đêm buông xuống, ba tên cướp lại tập hợp mọi người lại. Chúng nghĩ ra một trò chơi ác độc, đó là để thí sinh tự chọn ra một người may mắn, bắt trước bọn cướp. Mọi người mặt ủ mày chau, không ai nói gì, thậm chí còn liếc nhìn camera. Lũ cướp này thật sự không sợ trời không sợ đất sao? Một người trong số đó nhảy ra, cho rằng đây là trò của đoàn làm phim, nhưng lời vừa dứt, giây sau liền bị bắn chết. Lúc này mọi người mới nhận ra mình thực sự gặp phải cướp. Lão giả túm lấy Su Lun đang trốn phía sau, ép anh ta chọn người may mắn. Trong 5 giây, khi đếm ngược kết thúc, Sơ Ulo mặt tái nhợt, dứt khoát chọn Lina đang đứng gần nhất. Người phụ nữ này lập tức sợ đến đờ người, toàn thân không kìm được run rẩy. Không ngờ lão già còn giỏi hơn cả tên trẻ, lại còn dùng sừng hươu trắng tinh trói chặt thân thể của Lina, rồi bắt đầu hành động trước mặt mọi người. Cùng với tiếng kêu thảm thiết của Lina, các thí sinh mặt đầy phẫn nộ, nhưng không ai dám đứng ra ngăn cản. Không biết đã qua bao lâu, lão già kéo Lena đang thoi thóp ra ngoài, định dùng nước mưa rửa sạch rồi tiếp tục. Bỗng từ trong bóng tối xuất hiện hai bóng người, hạ gục cả hai tên cướp. Hai người chính là Jason và May đi tìm người mất tích. Tên cướp trẻ còn lại trong nhà phát hiện có điều bất thường, Liga nắm lấy cơ hội, lập tức nhảy lên lưng tên cướp. Tiếc là nhanh chóng bị hắn thoát ra. May mà đầu chọc đến kịp để hỗ trợ, phối hợp với Liga hạ gục tên cướp. Trong chớp mắt, các thí sinh đồng loạt thở phào nhẹ nhõm, cuối cùng họ cũng được cứu. Tiếc là hai tên cướp ở ngoài, một tên đã ngừng thở, tên còn lại biến mất không thấy đâu, chỉ có tên cướp trẻ trong nhà còn sống. Mọi người đều nhận ra đây không còn là chương trình sinh tồn nữa, mà là một trò chơi giết người đẫm máu. Jason lao tới đánh thức tên cướp trẻ, hỏi nhân viên đoàn làm phim có phải do các người giết không. Tên cướp trẻ cười điên cuồng hỏi lại, các người có biết đây là nơi nào không? Lina sau khi bị hành hạ, mắt bừng lửa giận, nhặt sừng hươu dưới đất đâm mạnh vào ngực tên cướp. Jason vẫn muốn hỏi thêm thông tin, nhưng trước khi tên cướp biến mất, hắn chỉ kịp nói, tất cả các người sẽ chết. Mọi người đều cảm thấy bất an. Sau một đêm lo lắng, đầu chọc dẫn người đi chôn hai xác tên cướp, còn nhóm khác do Jason dẫn đầu chuẩn bị quay lại trại để thăm dò. Nhưng điều bất ngờ là cái hố sâu chứa đầy xác chết hôm qua giờ đây hoàn toàn trống rỗng. Lẽ nào những xác chết tự rời đi? Những người khác cười nhạt, nghĩ rằng Jason đang lừa mọi người, nhưng anh ta đã cẩn thận nhận ra xung quanh còn nhiều vết máu khô, chắc chắn đã có chuyện gì đó xảy ra ở đây. Những người khác không quan tâm, bắt đầu tản ra tìm kiếm vật dụng hữu ích. Leia cố tình tránh xa mọi người, lén lút mở một chiếc máy tính. Sau khi thấy danh sách người tổ chức, cô ta bỗng nở nụ cười quái dị, sau đó lấy USB giấu trong dây chuyền, bắt đầu sao chép dữ liệu máy tính. Rõ ràng cô ta tham gia cuộc thi với mục đích khác. Khi cô ta vui vẻ hoàn thành nhiệm vụ và quay đầu lại, bỗng phát hiện bên cạnh có một con sói đang ngậm cánh tay đứt. Leia hoảng sợ nhưng không mất bình tĩnh, vẻ mặt dần trở nên dữ tợn. Ngược lại con sói đã thả miếng mồi, ánh mắt nó vẫn sắc bén. Cô ta từ từ với tay lấy bình xịt trên bàn. Khi con sói sắp lao tới, dùng bật lửa đốt khí phun ra, ngọn lửa dữ dội nhanh chóng đuổi con sói. Khi mọi người tập hợp, phát hiện ông lão tóc bạc đã mất tích. Nghe thấy trong rừng thỉnh thoảng vọng lại tiếng sói gầm, họ quyết định mang vật tư về trại trước đã. Nhưng không ngờ ông lão tóc bạc thấy tình hình không ổn nên đã bỏ đồng đội chạy về trại trước. Jason và mọi người lập tức câm nín. Bây giờ không phải lúc tranh cãi chuyện này, điều quan trọng nhất lúc này là quyết định hành động tiếp theo. Hôm qua có một tên cướp đã trốn thoát, rất có thể sẽ dẫn người quay lại trả thù. Hiện giờ chỉ có 3 khẩu súng cũ và ít đạn dược. Mọi người quyết định rời khỏi đây trước, chỉ cần đi dọc theo dòng sông, rất có thể sẽ gặp được người dân gần đó. Ngay lúc này, Su Lun bị thương khập khiễng chạy tới. Mọi người lập tức nghĩ đến một rắc rối, nếu mang theo gánh nặng, Su Lun chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến tốc độ di chuyển. Cuối cùng sau khi biểu quyết, họ đã đưa ra một quyết định khó khăn, đó là để Su Lun ở lại một mình chờ cứu viện. Su Lun sợ đến run rẩy. Và
Và thế là các thí sinh bỏ lại người đồng đội cũ, đi về phía bờ sông. Lina sau cú sốc lớn đêm qua, đột nhiên quay người lại, nói rằng mình muốn ở lại. Tiếp đó có 3 người khác cũng lên tiếng ủng hộ, trong đó có cả Jason, người nhiệt tình. Anh thấy việc những người này bỏ rơi đồng đội quá vô nhân đạo, sớm muộn gì cũng sẽ bị báo ứng. Quả nhiên, khi Jason ở lại, mọi người đang tận hưởng trong căn nhà gỗ ấm áp, những thành viên khác buộc phải ngủ ngoài trời, đột nhiên bị đánh thức bởi một bầy sói hung dữ. Họ định dùng đuốc để dọa chúng đi, tiếc là chẳng có tác dụng gì. May mà anh đầu chọc kịp thời nổ súng, mới khiến bầy sói hoảng sợ bỏ chạy. Sau một đêm kinh hoàng, mọi người tiếp tục đi dọc theo dòng sông. Khi đi qua một cây cầu độc mộc, tai nạn lại xảy ra. 2 thí sinh muốn cứu đồng bạn bị trượt chân, nhưng chính họ lại bất cẩn ngã xuống nước, dòng nước cuốn cả hai trôi đi nhanh chóng. Trong lúc lăn lộn, anh đầu chọc đập đầu vào đá, bất hạnh ngất đi. May mắn là dòng nước phía dưới dần dần êm ả, 2 người nhờ vật cản giữ được thăng bằng. Đồng đội vội vàng đưa anh đầu chọc lên bờ, cùng nhau cứu chữa phấn điếm, cứu được người về. Cho đến lúc này, mọi người mới phát hiện trên gốc cây bên bờ có một cô bé với vẻ mặt lạnh lùng. Tuy cô bé cho người ta cảm giác kỳ lạ, nhưng mọi người vẫn vô thức đi theo sau cô. Nửa giờ sau, họ đến một ngôi làng của con người. Mọi người không kìm được vui mừng thầm, cuối cùng cũng được cứu rồi. Ai ngờ ngay lúc đó, cô bé đột nhiên nhảy lên trên cầu treo. Các thí sinh có phần không hiểu chuyện gì, chỉ có thể vừa cầu nhau, vừa đi theo cô bé vào trong làng. Dân làng ở đây trông rất thân thiện, gặp mọi người đều chủ động chào hỏi. Chẳng bao lâu sau, cô bé dẫn họ gặp vị trưởng làng tóc bạc. Ông lão này tỏ ra rất hiếu khách, nhiệt tình mời họ đi xông hơi trước. Gã đầu chọc đói không chịu nổi, nói rằng muốn ăn một chút gì đó trước. Lão trưởng thôn không chút do dự từ chối. Ông ta nói chỉ khi xông hơi xong, để cơ thể trở nên sạch sẽ, mới được thưởng thức món ngon trên bàn. Tuy nghe có vẻ không thoải mái, nhưng mọi người vẫn nghe theo lời mời của lão trưởng thôn. Sau khi thư giãn với phòng xông hơi, mọi người đã tẩy sạch bụi bẩn tụ tập quanh bàn ăn. Lão trưởng thôn đặc biệt chuẩn bị cho mọi người một đĩa lớn bánh mì nướng. Mọi người không khỏi thất vọng, nhưng bụng đói không thể chịu được nữa, không biết không hay đã ăn hết rồi cả đĩa bánh mì nướng. Gã đầu chọc vẫn còn muốn ăn thêm, nếu có thêm thịt thì càng tốt. Lão trưởng thôn ý nhị nói đừng vội, sẽ có ngay thôi. Vừa dứt lời, mọi người cảm thấy đầu choáng váng, lần lượt gục xuống bàn bất tỉnh. Những kẻ xui xẻo này đã trở thành con mồi trên thớt. Khi họ tỉnh lại, phát hiện ra mình đang ở trong một cái giếng sâu khổng lồ. Lão đầu cười chua chát, thì ra họ chính là món thịt mà trưởng thôn nói. Mick tuyệt vọng gào thét cầu cứu, nhưng trong ngôi làng ăn thịt người biệt lập này, ai sẽ cứu họ đây? Mọi người không muốn từ bỏ hy vọng sống, cố gắng trèo lên nhau để thoát ra, nhưng khoảng cách đến miệng giếng quá xa, nhiều lần thử đều thất bại. Leah bí ẩn cảnh báo mọi người, điều quan trọng nhất lúc này là giữ sức. Nữ internet celebrity Sasha không chịu nổi nữa, hắn hét lớn vào miệng hang rằng mình là một ngôi sao nổi tiếng, chỉ cần thả anh ta ra, điều kiện gì cũng đồng ý. Không ngờ miệng hang nhanh chóng có người đáp lại, chỉ cho phép Sasha một mình lên. Lập tức một chiếc thang dây từ từ thả xuống. Sasha hứa sẽ không tiếc bất cứ giá nào để chuộc mọi người, rồi leo lên theo thang dây. Nhưng cả một ngày trôi qua, miệng hang không còn động tĩnh gì nữa, ánh mắt mọi người dần trở nên tuyệt vọng. Leah vô tình đào được một con giun béo dưới đất, cô ta nhổ nước bọt vào nó, rồi không chút do dự nhét vào miệng. Những người khác không may mắn như vậy, chỉ có thể nhịn đói cố gắng chịu đựng. Sáng sớm hôm sau, trưởng làng cùng dân làng thả xuống một cái nồi sắt. Sau khi nhìn rõ thứ bên trong, gã đầu chọc mừng đến phát khóc. Bên trong là cả nồi thịt kho tàu, nhưng những chiếc vòng sắt và mái tóc vàng khiến mọi người phải lùi xa, vì đó đều là những thứ của nữ blogger Saskia. Gã đầu chọc lại làm như không thấy, vừa nhai miếng thịt, vừa khẳng định đây chỉ là thịt lợn. May vốn đã gần như sụp đổ, cơn giận bùng lên, mày có thể giữ chút liêm sỉ không? Rồi dùng nồi sắt đập mạnh vào gã. Gã đầu chọc ăn 2 miếng thịt, cơ thể không ngừng co giật, có lẽ không còn sống được bao lâu nữa. Có lẽ chỉ khi rơi vào tuyệt cảnh mới thực sự nhận ra sự đáng sợ của bản tính con người. Ngược lại, Lena, cô gái hiền lành từng bị cướp xâm hại, lúc này cô đã tha thứ cho Tô Luân, người đã đẩy mình vào chỗ chết. Điều này không phải ai cũng làm được. Lena sinh ra trong một gia đình theo đạo, chưa từng tiếp xúc với bất kỳ người đàn ông nào. Cô muốn giữ thứ quý giá nhất của mình dành cho người chồng tương lai, nhưng không ngờ bị 3 tên cướp tàn nhẫn cướp đoạt, chịu đựng cú sốc cả về tinh thần lẫn thể xác. Lưu Lệ Na dần rơi vào bờ vực sụp đổ. Đêm hôm đó, Lệ Na đang nằm bên cửa sổ, cảm thấy có người đang lạnh lùng nhìn mình dưới ánh trăng. Nhìn kỹ lại, chính là tên cướp trẻ đã bị cô đâm chết. Kể từ ngày đó, bóng ma quỷ ám đó liên tục xuất hiện, bất kể ngày đêm hay trong nhà ngoài trời, cô đều thấy người đàn ông đó dùng ánh mắt độc ác nhìn chằm chằm vào mình. Lệ Na hoàn toàn suy sụp, cô tin rằng người đàn ông đó đến để trả thù mình, nên tìm kiếm vũ khí tự vệ khắp nơi. Đồng đội nhìn thấy vậy rất lo lắng, để chứng minh đó chỉ là ảo giác của cô, họ định đưa Lệ Na đến tận nơi chôn tên cướp để tận mắt nhìn thấy. Nhưng khi đến nơi, Lệ Na đã ngất xỉu tại chỗ, vì thi thể của tên cướp đã biến mất. Mọi người đều cảm thấy lạnh sống lưng, chẳng lẽ tên cướp thật sự đã sống lại? Ngày hôm sau khi mọi người đi tìm thức ăn, Lệ Na lại thấy bóng dáng đáng sợ đó, không ngờ hắn đã xuất hiện bên cạnh từ lúc nào. Trong cơn sợ hãi tột độ, cô liên tục ném đèn dầu vào lò sưởi, định cùng chết với con quỷ. Chẳng bao lâu sau, căn nhà gỗ đã bốc cháy dữ dội. Khi đồng đội thu thập thức ăn trở về, căn nhà gỗ đã cháy rụi chỉ còn khung. Lý Na tốt bụng, nhưng số phận nghiệt ngã, đã thiệt mạng trong biển lửa, nơi ở duy nhất bị thiêu rụi. Jason và mọi người phải chạy đến trại của đoàn làm phim để nghỉ ngơi. Đêm hôm đó, Jason đang canh gác thì bỗng thấy một bóng người chạy ra từ bóng tối, đó là người dẫn chương trình. Lúc này anh ta như bị kích động mạnh, nhưng vẫn có thể dẫn tôi rời đi. Mặt khác, những thí sinh bị mắc kẹt dưới giếng sâu đã 2 ngày không ai quan tâm đến.
Khi họ đang trong tuyệt vọng, bỗng có người thả thang rơi xuống từ trên. Mọi người vội vã trèo lên khỏi miệng giếng, phát hiện ra người đến cứu là Jason và nhóm của anh, trong đó có cả người dẫn chương trình. Thì ra Jason đêm qua đã nghe theo lời người dẫn chương trình, đưa anh ta rời khỏi trại chính, thậm chí còn tìm đến ngôi làng nhỏ này. Nhưng điều khiến mọi người thắc mắc là tất cả dân làng đều đã biến mất, ngay cả Sasha mà họ nghĩ đã bị làm thành thức ăn vẫn còn sống, chỉ bị đánh thuốc mê và nhốt trong phòng. Phải chăng trong nồi lúc trước thật sự là thịt lợn? Nhưng khi Leo và Nhi đến sân sau, phát hiện trên thớt có rải rác những mảnh thi thể. Sasha nói khi cô tỉnh dậy thấy thực phẩm ở rốn đã biến mất. Phải chăng dân làng giả vờ ăn thịt người để khiến mọi người suy sụp và tàn sát lẫn nhau? Nhưng tại sao họ lại đột nhiên biến mất? Lúc này người dẫn chương trình hoảng sợ chạy đến, nói rằng anh ta đã quay được thứ đáng sợ. Đêm trước khi chương trình bắt đầu, anh ta và đồng nghiệp đi chơi ngoài trời. Khi trở về trại, phát hiện tất cả đồng nghiệp nằm sấp bất động trên mặt đất. Ban đầu anh ta tưởng mọi người đang đùa giỡn, nhưng không ngờ những người đó từ từ đứng dậy. Như zombie tiến về phía hai người, Lệ Á không nhịn được cười. Chương trình có thể thêm chút, đến cả zombie cũng bị các anh làm ra. Nhưng ngay lúc tiếp theo, trong bóng tối vang lên tiếng súng dồn dập, tất cả nhân viên đều bị bắn chết tại chỗ. MC nằm trên đất giả chết mới thoát nạn. Điều này cũng giải thích tại sao sáng hôm sau thức dậy, thưa các vị, không thấy nhân viên đâu cả. Mọi người nửa tin nửa ngờ về lời giải thích này. Ông lão vội vàng khẳng định đây là một trò lừa do đoàn làm chương trình cố tình dàn dựng, chỉ để làm cho chương trình thêm kịch tính. Nhưng tiếc là đã làm khổ các thí sinh trong đó. Để kiểm chứng suy nghĩ trong lòng, Mễ Khí xúi giục mọi người trói MC lại. Chỉ cần người này sắp không chịu nổi, tự nhiên sẽ có nhân viên khác xuất hiện. MC sợ đến nỗi phổi như muốn nổ tung. Các thí sinh tụ tập trong căn nhà nhỏ, bàn bạc đối sách. Kiệt Sâm nói với mọi người, thi thể của hai tên cướp thật sự đã biến mất. Mễ Khắc cho rằng rất có thể đã bị sói hoang tha đi, nhưng nhìn ghi chép trong video lại không giống như được dàn dựng. Chẳng lẽ thị trấn gần đây có zombie? Trong truyền thuyết, thảo luận nửa ngày không ra kết luận, các nam giới đành phải ra ngoài trước chôn cất thi thể của gã đầu trọc Mễ Kỳ. Kẻ giết người tuy trong lòng áy náy, nhưng anh ta không cảm thấy hối hận. Nhưng khi mọi người quay lại, phát hiện MC bị trói vào cây đã biến mất. Kiểm tra dấu vết trên mặt đất, giống như bị kéo đi một cách cưỡng bức. Jason Lick dẫn người đi tìm kiếm. Trong đống cỏ bên bờ sông, họ phát hiện ra người dẫn chương trình, thi thể bị xé thành từng mảnh. Lúc này mọi người hoàn toàn hoảng loạn, phải chăng lại là trò đùa của đoàn làm phim? Nhưng chi phí này cũng quá cao, thậm chí có người đoán là thí sinh khác để giành tiền thưởng, cố tình dọa đối thủ bỏ cuộc. Các cảm xúc tiêu cực không ngừng lan rộng, có người sợ hãi, có người tức giận, hiện trường lập tức hỗn loạn. Jason quyết đoán nổ súng để trấn áp. Bây giờ không phải lúc gây rối, nhưng ngay lúc đó có người nhìn thấy bên kia bờ sông xuất hiện những bóng người kỳ quái, chân tay họ cứng đờ, mặt tái nhợt. Dù ném đá sang bờ bên kia, đối phương cũng không có phản ứng gì. Cho đến khi họ vượt sông sang, mọi người mới nhận ra đây là những zombie khát máu tàn bạo. Trong tình thế không biết gì, họ đành trốn vào căn nhà gỗ gần nhất. Lan Bo chậm nửa nhịp, lập tức biến mất trong ổ zombie. Tiếng gõ liên tục như tiếng trống dội vào tim mọi người. Bỗng bên ngoài có tiếng hô bảo họ mau nằm xuống. Mọi người theo bản năng làm theo. Tiếp theo, đạn bắn dày đặc hạ gục tất cả zombie, nhưng lựu đạn khói ngay sau đó cũng khiến mọi người mất ý thức. Cánh cửa căn nhà gỗ bị đẩy ra, một đôi binh sĩ võ trang đầy đủ xông vào. Khi thí sinh Mỹ Lệ tỉnh dậy, sau khi bất tỉnh, phát hiện những người khác đã rời khỏi giường. Cô ấy bối rối nhìn xung quanh, thấy trong phòng bên cạnh có một gã đầu trọc to lớn đang vô cảm đập vào cửa sổ kính. Không suy nghĩ nhiều, cô theo lối ra khỏi phòng. Hai bên hành lang nhốt rất nhiều khỉ. Lúc này một sĩ quan đi tới, mời cô ấy đi gặp các đồng đội. Thì ra đây là một trung tâm nghiên cứu bí mật. Khi Mỹ Lệ bước vào một căn phòng, thấy những người khác đang thưởng thức đồ ăn bên bàn. Chỉ huy trưởng đại tá đầu trọc thấy mọi người đã đến đủ, bắt đầu giải đáp thắc mắc cho mọi người. Căn cứ bí mật này chuyên nghiên cứu phát triển virus. Gần đây có một nhà khoa học tiêm cho khỉ loại virus mới phát hiện. Không lâu sau khỉ mất dấu hiệu sự sống, nhưng khi ông ta chạm vào xác, con khỉ đó bỗng sống lại. Vì lý do an toàn, phòng thí nghiệm đã xả khí độc để tiêu diệt virus, và xả khí đã pha loãng ra không khí. Virus có sức đề kháng cực cao, không ngờ theo luồng khí lan rộng ra phạm vi vài cây số xung quanh. Và hôm đó đúng là ngày đoàn làm chương trình đến. Kết quả là tất cả nhân viên đều bị nhiễm, trở thành xác sống không có ý thức. Để ngăn virus lan rộng thêm, cơ sở nghiên cứu buộc phải ra lệnh tiêu diệt tất cả người nhiễm bệnh. Những gì xảy ra sau đó đúng như những gì MC đã quay được. Khi khí virus dần lan rộng, cư dân trong làng cũng xảy ra biến cố không lâu sau. Điều này cũng giải thích tại sao họ đột nhiên biến mất. Mọi người trong lòng vẫn còn thắc mắc tại sao chúng ta không sao cả. Nhưng đại tá đầu trọc bỗng đổi giọng, nói với nữ diễn viên Saskia, trong căn cứ có nhiều người là fan của cô, họ muốn chụp ảnh kỷ niệm với cô. Saskia gật đầu đồng ý, còn những người khác đi theo đại tá tham quan toàn bộ căn cứ. Zombie đầu trọc trong phòng kính chính là nhà khoa học bị khỉ cắn. Mặc dù anh ta đã chết, nhưng vẫn theo bản năng tìm kiếm trên trần nhà để bổ sung năng lượng. Lúc này có người muốn gọi điện về cho gia đình, nhưng đại tá nói với họ viện nghiên cứu này hoàn toàn bí mật, cấm liên lạc với bên ngoài. Mọi người đành bất lực trở về phòng nghỉ ngơi, nhưng họ thấy Sasha đi chụp ảnh đang bất tỉnh trong một phòng kính kín. Đại tá đầu trọc mới nói ra sự thật, trong máu của Sasha phát hiện virus sinh hóa. Việc chụp ảnh chỉ là để lừa cô ấy ngoan ngoãn vào phòng cách ly. Những người khác cũng đã được lấy máu trong đám cưới, đang sắp xếp nhân viên kiểm tra từng người. Khoảng 1 giờ nữa sẽ có kết quả. Mọi người nghe xong đều thầm lo lắng hỏi các anh định xử lý thế nào. Đại tá không giấu giếm, họ chuẩn bị sơ tán tập thể vào ngày mai, còn người nhiễm bệnh sẽ ở lại căn cứ bị phong tỏa và chết. Đây là cách duy nhất ngăn virus lây lan. Trước khi chia tay, đại tá còn nhắc nhở tranh thủ viết di thư đề phòng khi cần. Nhìn Sasha đang bất tỉnh trong phòng cách ly,
mọi người đều lo lắng không biết mình có bị như cô ấy không. Sự tuyệt vọng dần lan rộng. Những đồng đội từng có mâu thuẫn trước đây thậm chí không muốn động thủ nữa. Ngay lúc đó, tiếng loa phát thanh vang lên, kết quả kiểm tra đã có. Trong số thí sinh chỉ có 3 người không bị nhiễm, đó là Jason, May và chị Susan. Mọi người đều tái mặt, nhưng buộc phải chấp nhận kết quả này. Ngay sau đó vài binh sĩ bước vào, chuẩn bị đưa Jason và 2 người không bị nhiễm đi. Nhưng điều bất ngờ là họ lại xuất hiện ở phòng cách ly của Shasta. Thì ra 3 người này mới là người thực sự bị nhiễm. Lý do đại tá nói dối chỉ để lừa họ vào phòng cách ly mà thôi. Những thí sinh gần đây đã chết, ngược lại có hy vọng sống. Nhưng hầu hết mọi người không cảm thấy vui. Liên tiếp những cú sốc, thần kinh họ đã tê liệt từ lâu. Đặc biệt là cô gái hiền lành Millie, rất không nỡ để Jason sắp chết. Hai người đã trải qua nhiều chuyện trong căn nhà gỗ, đã sớm nảy sinh tình cảm với nhau. Ngay lúc đó, còi báo động trong phòng vang lên, đại tá chạy đến báo với mọi người. Tình trạng lây lan của virus nghiêm trọng hơn dự kiến. Họ quyết định sơ tán căn cứ sớm hơn, không biết là thật lòng hay giả ý. Mọi người lần lượt chạy đến chào tạm biệt Jason và những người bị cách ly. Khi sắp rời khỏi căn cứ, Sion vốn nhút nhát bỗng giật lấy một khẩu súng. Anh quyết định ở lại bên cạnh Jason, giống như cách Jason chưa từng bỏ rơi mình. Mỹ Lệ lập tức tiến lên, thể hiện sự ủng hộ. Thượng tá nhắc nhở hai người, căn cứ sẽ đóng cửa vĩnh viễn trong vài phút nữa. Thấy họ không hề lay chuyển, ông đành phải dẫn những người khác rời khỏi căn cứ. Còn Tô Lạc và Mỹ Lệ thì nhanh chóng chạy về phía phòng cách ly. Họ đập vỡ lớp kính bảo vệ, rồi lập tức chạy về phía cổng chính của căn cứ. Nhưng tiếc là họ đã chậm một bước, đành phải nhìn cánh cửa sắt đóng lại. Mọi người dùng hết sức, nhưng cánh cửa vẫn không hề nhúc nhích. Mễ Ca đoán hai cánh cửa trước sau là một cơ chế liên động, chỉ khi đóng cửa bảo vệ bên trong thì cửa sắt bên ngoài mới có thể mở. Hầu như không chút do dự, Mễ Ca đóng cửa bên trong lại. Anh quyết định hy sinh bản thân để cứu các đồng đội. Khi cửa trong khóa chặt, cửa sắt bên ngoài thực sự tự động mở ra. 5 người thoát nạn không cảm thấy may mắn, vì đây là cái giá đổi bằng mạng sống của đồng đội. Nhưng điều khiến mọi người bất ngờ là họ lại gặp Mễ Ca trong rừng rậm. Mọi người vui mừng nhảy múa. Sau khi hỏi thăm mới biết, sau khi Mễ Ca bị nhốt trong căn cứ, anh thực sự đã bị khí độc làm ngất, nhưng anh không vì thế mà mất mạng. Sau khi tỉnh dậy đã thoát ra từ một lối đi khác. Mọi người đều cảm thấy hoang mang, đoán rằng có thể là sự sắp đặt của đoàn làm chương trình để có đủ người chơi tiếp tục cuộc thi. Khi mọi người đang nói về vòng chơi tiếp theo khi nào bắt đầu, bỗng phát hiện ở đằng xa có một chiếc xe buýt màu vàng đang đỗ. Có lẽ cuộc chạy trốn của mọi người sắp kết thúc, nhưng điều khiến mọi người thất vọng là chiếc xe buýt này đã bị bỏ hoang từ lâu, chắc chắn không thể lái được nữa. May mắn là trong xe còn nhiều thức ăn, có thể tạm thời thư giãn. Họ cũng không còn lo lắng về virus trong cơ thể nữa. Có lẽ tất cả chỉ là trò bịa đặt của đoàn làm chương trình. Khi Mick quay lại sau khi kiểm tra, bỗng nhiên cánh tay anh đau nhói. Anh lén kéo áo lên, phát hiện trên cánh tay có thêm một vết kim tiêm. Rất có thể đây là lúc anh bị tiêm khi bất tỉnh trong căn cứ. Mick không dám nói với bất kỳ ai về chuyện này. Khi anh đang rơi vào tuyệt vọng, bỗng phát hiện một chiếc thuyền gỗ ẩn trong rừng rậm. Chỉ cần có thứ này, họ có thể thoát khỏi nơi quỷ quái này bằng đường thủy, hiệu quả hơn nhiều so với việc leo núi vượt đèo. Nhưng ngay lúc đó, trên mặt sông xuất hiện một chiếc thuyền kayak. Mọi người theo bản năng bỏ thuyền gỗ xuống, tìm chỗ ẩn nấp. Sau khi thuyền nhỏ cập bờ, ba người xách một cái hộp đi tới. Sau khi trải qua nhiều gian khổ, nhận thức của các thí sinh đã nâng cao hơn nhiều. Nếu điều kiện cho phép, khi gặp người lạ, tốt nhất nên khống chế trước rồi tính sau. Nhưng ba người này trông không giống người xấu. Họ tự xưng là nhà địa chất học từ viện khảo sát, đến đây chỉ để thu thập một số mẫu khoáng chất. Vì thuyền kayak bị hỏng nên buộc phải lên bờ. Nhìn những viên đá lạ trong sông Mạc Hà, các thí sinh dần hạ thấp cảnh giác, cảm thấy đối phương không gây được mối đe dọa lớn. Jason còn hỏi thăm thông tin từ người dẫn đầu. Đối phương chỉ vào bản đồ vị trí hiện tại, chỉ cần đi dọc theo dòng sông xuôi về phía dưới, có thể gặp được một thị trấn ven biển với 3.000 dân. Hy vọng thoát thân đã trong tầm tay. Tâm trạng của mọi người đều rất tốt. Họ còn cố tình uống rượu ăn mừng, nhưng không ngờ rằng khi tỉnh dậy vào ngày hôm sau, ba nhà địa chất học đã lén lút trốn đi bằng thuyền gỗ. Cơ hội trốn thoát lại một lần nữa tan biến. Dưới những đòn đả kích liên tiếp, tinh thần mọi người đã gần như sụp đổ. May và Jason đổ lỗi cho nhau, suýt đánh nhau. Ai ngờ sáng sớm hôm sau, tình hình lại có bước ngoặt mới. Lần này là một nhóm thổ dân địa phương được trang bị vũ khí đầy đủ. Người đứng đầu tự xưng là tộc trưởng của bộ lạc gần đó. Thấy Jason tỏ ra đề phòng, ông ta nhiệt tình mời một tách trà nóng và mời mọi người đến bộ lạc làm khách. Jason làm sao còn dám tin người lạ, thử dò hỏi về việc đến thị trấn ở hạ nguồn thủy. Tộc trưởng không chút do dự nói sẽ dẫn họ đi. Mọi người cảm thấy hạnh phúc đến quá đột ngột. Lúc này tộc trưởng như vô tình hỏi, các người có thấy 3 tên trộm không? Chúng đã ăn trộm không đủ trong mỏ vàng. Jason lập tức hiểu ra, người mà đối phương nói rất có thể chính là ba nhà địa chất học kia. Hóa ra vì thế mà họ vội vàng trốn đi. Jason vừa định chối bay chối biến thì thuộc hạ của tộc trưởng đã tìm thấy chiếc thuyền hơi hỏng của bọn trộm. Giờ thì rồi nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa sạch được nữa. Tộc trưởng khăng khăng rằng Jason và mọi người là đồng bọn của bọn trộm. Khi họ dùng súng ép buộc giao nộp vàng đã đánh cắp, thấy đối phương sắp hết kiên nhẫn, mạng sống mọi người đang bị đe dọa, May đứng ra thừa nhận mình là đồng bọn với bọn trộm và nói có cách tìm lại vàng. Trưởng nhóm quyết định cho mọi người một cơ hội. 3 người phụ nữ bị giam giữ làm con tin, còn Jason, May và 2 người kia phải đi thuyền mang vàng về. Để đảm bảo, trưởng nhóm còn cử con trai mình đi theo giám sát, ngăn họ bỏ trốn. Sasha đang bị nhốt trong xe bỗng thò đầu ra. Cô nói chân của Sulan bị thương, không thích hợp để đi đường. Cô tự nguyện thay anh ta đi tìm vàng. Trưởng nhóm suy nghĩ rồi gật đầu đồng ý, nhưng Sulan lại tỏ vẻ đau khổ. Ai cũng biết
ở lại làm con tin chắc chắn không có kết cục tốt. Ba người trong xe rơi vào lo lắng, liệu Jason và nhóm có lấy được vàng không? May mà tốc độ đuổi theo khá nhanh, chẳng bao lâu sau tại một bãi cạn đã phát hiện thuyền gỗ của bọn trộm. Mọi người vội vã lên bờ, theo dấu vết truy đuổi, cuối cùng tìm thấy bọn trộm đang nghỉ ngơi ở bãi đất trống. Nhưng con trai trưởng nhóm bất ngờ chĩa súng vào Jason. Hóa ra anh ta đã từng đến thành phố lớn và bị mê hoặc bởi sự phồn hoa nơi đó nên đã cấu kết với ba tên kia để đánh cắp vàng của bộ tộc. Jason và nhóm không kìm được cơn giận, liều mạng xông về phía bọn cướp. Nếu không lấy lại được vàng, những người bạn bị bắt làm con tin sẽ chết. Sasha tưởng chừng yếu ớt bộc phát sức mạnh chiến đấu mãnh liệt trong thời khắc sinh tử, nhưng khi Jason đang giành vũ khí, vô ý chạm vào tường làm súng cướp cò bắn trúng vai của Sasha. Mick lập tức nổi giận, giật lấy vũ khí từ con trai của trưởng nhóm, không thương tiếc bắn hai tên trộm. Trong tiếng rên rỉ, Sasha thốt lên, nhắc rằng mỏ vàng đã bị cướp mất. Jason lập tức quay người đuổi theo vào rừng. Với kỹ năng di chuyển điêu luyện, anh nhanh chóng đuổi kịp tên trộm còn lại, giành lại được mỏ vàng trộn lẫn trong đá. Nhưng khi Jason quay lại gặp đồng đội, Mick bỗng đổi ý, anh ta muốn đưa Sasha đến bệnh viện ở thị trấn phía hạ lưu để điều trị. Hơn nữa con trai trưởng nhóm đã chết, quay lại gặp người quen chắc chắn không có kết cục tốt. Jason tất nhiên phản đối kịch liệt, anh không muốn bỏ rơi bất kỳ đồng đội nào. Sasha bất ngờ tiến đến, đã dùng gậy đánh ngất Jason. Anh ta còn có một đứa con gái ở nhà, không muốn chết oan ở đây và mang tiếng xấu. Mick dẫn Sasha hướng về thị trấn phía hạ lưu. Cứ đi được một đoạn, hai người phải ngồi xuống nghỉ ngơi một lúc. Mick để lộ vết thương trên cánh tay đang ngày càng bị nhiễm trùng nặng. Thì ra anh ta khăng khăng muốn đến bệnh viện thị trấn, một phần cũng là để chữa bệnh cho mình. Khi hai người đang dìu nhau xuống dốc, Sasha bước hụt chân và ngã lộn nhào xuống. Sau một loạt va đập dọc đường, trên người anh ta không còn chỗ nào lành lặn. Mick kiểm tra vết thương của anh ta, gương mặt lộ vẻ đau buồn, siết chặt cánh tay Sasha không dùng sức. Anh ta định dùng cách này để kết thúc mạng sống của Sasha, có lẽ là để vứt bỏ gánh nặng, hoặc là để giải thoát cho anh ta, có lẽ ngay cả Mick cũng không rõ. Ngay lúc đó, bóng dáng của Jason từ từ xuất hiện. Vừa hay chứng kiến cảnh vừa xảy ra, Mick đã phát điên, cầm lấy khẩu súng săn bên cạnh. Đáng tiếc là đạn trong súng đã hết, thế nên hai người đàn ông đã dùng cách nguyên thủy nhất là đánh nhau bằng tay không. Chắc chắn chỉ một người có thể sống sót. May mắn là Jason đã thắng, rút túc nơ vít đâm vào ngực Mick. Nhìn Mick từ từ nhắm mắt, Jason không cảm thấy chút vui mừng nào. Rốt cuộc là cái gì đã khiến mọi người đi đến mức tàn sát lẫn nhau? Anh ta chỉ có thể hét lên để giải tỏa nỗi lòng, nhưng điều tuyệt vọng hơn còn ở phía sau. Khi Jason mang mỏ vàng trở về trại, đồng đội nói với anh, trưởng nhóm đã dẫn thuộc hạ rời đi từ lâu. Lúc này Jason mới nhận ra, cái gọi là mỏ vàng chỉ là một hòn đá vô giá trị, tất cả chỉ là một cái bẫy do trưởng nhóm bày ra. Những người tham gia như những con rối bị tình bạn dẫn dắt để giết hại lẫn nhau. Jason nhớ lại từng cảnh đã trải qua, từ bọn cướp đột nhiên xuất hiện, bộ tộc ăn thịt người và zombie, đến phòng thí nghiệm bí mật và dân địa phương. Làm gì có chuyện trùng hợp đến thế? Hơn nữa sau khi suy nghĩ kỹ, còn phát hiện ra nhiều sơ hở. Jason cuối cùng cũng hiểu ra, tất cả mọi thứ đều là do đoàn làm chương trình cố tình sắp đặt trò chơi sinh tồn. Mặt khác, Lia và những người khác dưới sự hộ tống của đại tá đầu trọc không biết rằng mình vẫn đang trong trò chơi, cho đến khi xe ra khỏi đường hầm. Không biết đã qua bao lâu, Lệ Á tỉnh dậy sau khi bất tỉnh. Trong cơn mê man thấy có người đang vận chuyển video. Khi anh ta gặp lại đồng đội, ngoài những người lính cùng đi, trong số thí sinh chỉ có Đức Lĩnh Tết Tắp là mất tích. Ông lão Vi Kỳ nói chắc chắn anh ta còn sống, chỉ là không biết ai đã đưa anh ta đi. Mọi người chịu đựng vết thương, tiếp tục đi dọc theo đường. Không lâu sau, mọi người đến một thị trấn hoang phế. Các tòa nhà xung quanh đều có dấu vết cháy. Phong cách này trông giống như của những năm 60, nhưng cả thị trấn trống trơn, không thấy bất kỳ dấu vết hoạt động nào của con người. Mễ Khí cảm thấy vụ tai nạn xe trước đó có điều kỳ lạ, rồi lại không hiểu sao đến được thị trấn này. Anh ta cho rằng không nên ở lại đây quá lâu, nhưng những người khác không nghĩ vậy. Đức Lĩnh mất tích rất có thể đang ở gần đây, dù thế nào cũng phải tìm. Vi Kỳ chửi một câu ngu ngốc, bỏ lại đồng đội và đi thẳng ra ngoài. Ông ta biết xung quanh toàn là vùng hoang vắng, phải tìm một chiếc xe để di chuyển mới có thể rời đi. Lệ Á và Quyền mau đi dọc theo đường phố, tìm kiếm dấu vết của Đức Lĩnh khắp nơi. Bất ngờ một con chó xuất hiện trước mặt họ, không còn nghi ngờ gì nữa, chắc chắn gần đây còn có người khác sinh sống. Lúc không hay biết, hai người đến đồn cảnh sát của thị trấn, có lẽ ở đây sẽ có một số tài liệu hữu ích. Quả nhiên, Quyền mau phát hiện trong một cuốn nhật ký, ngày 26 tháng 4 năm 1992, do vụ nổ tại cơ sở nghiên cứu gây ra rò rỉ phóng xạ hạt nhân và khí độc, cả thị trấn nhỏ buộc phải sơ tán. Còn Leia thì nhìn thấy một tờ nờ tội phạm bị truy nã có biệt danh là đồ tể. Đồng thời, Đức Lâm tóc tết bím tỉnh dậy từ cơn mê. Điều đầu tiên đập vào mắt là những cành cây khô héo, còn cơ thể anh ta bị cố định trong bể nước. Bỗng một gã đàn ông to béo đi tới, ánh mắt nhìn Đức Lâm như một tên đồ tể tham lam. Đức Lâm chỉ có thể giả vờ bất tỉnh, không dám cử động, nhưng khi từ giường bên cạnh truyền đến tiếng thịt bị cắt, anh ta cuối cùng không nhịn được mà hét lên kinh hoàng. Nhưng tên đồ tể vẫn làm ngơ, đi thẳng đến trước mặt Đức Lâm, cầm lấy cái cưa đẫm máu kia. May mắn thay lúc này tiếng rên rỉ đau đớn từ bên cạnh lại thu hút sự chú ý của tên đồ tể. Đức Lâm nhân cơ hội thoát khỏi dây trói, nhưng chưa kịp chạy trốn, tên đồ tể đã quay lại. Khi hắn tiến đến gần, Đức Lâm đạp mạnh chân, dù là một đòn tấn công liều mạng cũng đá ngã được tên đồ tể. Anh ta nhân cơ hội đập vỡ cửa sổ chạy ra ngoài. Tên đồ tể vừa định đuổi theo thì bị vấp ống thép dưới chân, đầu đập vào bậc thang, ngất đi. Đức Lâm không có thời gian mừng rỡ theo ánh lửa duy nhất trong thành phố. Thật kỳ diệu là gặp được Leia và những người khác. Sau khi
khi nghe xong mô tả của Đức Lâm, Leia khẳng định người đó chính là tên đồ tể đang bị cảnh sát truy nã. Hắn từng là một bác sĩ phẫu thuật, sau đó vì vợ chết thảm, tinh thần bị kích động, tên đồ tể bắt đầu lấy việc giết người làm niềm vui. Việc hắn thích làm nhất là đặt bẫy để người sống tàn sát lẫn nhau. Mọi người nghe xong đều dựng tóc gáy, nghĩ rằng nên rời khỏi đây càng sớm càng tốt. Sáng sớm hôm sau, họ bị đánh thức bởi tiếng động cơ xe. Không ngờ Vic thật sự tìm được một chiếc xe và anh ta cũng không bỏ rơi đồng đội. Mọi người vui vẻ lên xe, nghĩ rằng cuối cùng cũng có thể thoát khỏi đây. Đúng là vui quá hóa buồn. Vừa mới rời khỏi thị trấn không lâu, xe đột nhiên chết máy dừng lại và ở phía trước không xa, tên đồ tể đeo mặt nạ phòng độc đã ném về phía họ 2 quả trứng độc. Mọi người lập tức trúng độc ngất đi, hoàn toàn trở thành con mồi. Khi Vic tỉnh dậy, phát hiện mình và Lệ Á bị nhốt trong lồng sắt trên mặt biển, ở giữa có cánh cửa sắt ngăn cách hai người. Lệ Á đoán đây là bẫy thoát hiểm của tên đồ tể, vì chiếc chìa khóa trên cổ là có sau khi anh ta bất tỉnh. Không nghi ngờ gì đây là cách duy nhất để mở lồng sắt. Sau khi cắm chìa khóa vào ổ khóa của cửa ngăn giữa, lồng sắt không những không mở mà còn bắt đầu từ từ chìm xuống mặt biển. Vic phát hiện bên mình cũng có một ổ khóa. Khi Lệ Á định đưa chìa khóa cho anh ta, cô ấy lập tức nhận ra sau khi Vic mở lồng và thoát ra, bản thân cô cũng không thể rời đi. Lão già trở nên nóng vội, thậm chí còn định cướp lấy chìa khóa. Điều này càng khiến Lệ Á không dám đưa chìa khóa. Cô ấy thấy dưới chân Vic có một hộp sắt, có thể Tang Dũng có chìa khóa mở cửa ngăn giữa. Vệ Kỳ thử một lần, không ngờ trong hộp toàn là mảnh thủy tinh vỡ. Lệ Á lập tức xác nhận điều mình nghi ngờ, muốn Vệ Kỳ lấy chìa khóa hộp sắt để đổi. Thấy đối phương không dám mạo hiểm, Lệ Á sốt ruột đá mạnh vào người ở giữa. Không ngờ lồng sắt bỗng dựng đứng lên. Vệ Kỳ ở phía dưới hoàn toàn hoảng loạn, chỉ có thể thò tay vào hộp sắt lần nữa, chịu đau từ từ móc ra mảnh thủy tinh. Khi lồng sắt gần chạm mặt biển, mãi khí cuối cùng cũng sờ thấy một chìa khóa. Phản ứng đầu tiên của anh ta là thử mở cửa sắt dưới chân, tiếc là chìa khóa không khớp. Mãi khí đành phải đưa nó cho Lệ Á. Đôi tay người phụ nữ run rẩy không ngừng, nhưng điều tuyệt vọng là chìa khóa này vẫn không mở được cửa ngăn giữa. Lệ Á lập tức òa khóc nức nở, thấy mình chắc chắn sẽ chết. Cô chỉ có thể đưa chìa khóa ở cổ cho Vệ Kỳ. Thoát được ai thì thoát, nửa dưới lồng sắt đã chìm xuống biển. Nhưng khi anh ta vặn mở cửa sắt dưới chân, cửa ngăn giữa bỗng nhiên kỳ diệu mở ra. Niềm vui đến quá bất ngờ, Lệ Á ngoi lên mặt nước thở hổn hển. Trò chơi chết chóc vẫn chưa kết thúc. Khi hai người vất vả leo lên bệ, chỉ thấy Dũng giả đồ tể bỗng xuất hiện trước mắt. Mãi khí tiện tay chộp lấy thanh sắt lao lên, tiếc là nhanh chóng bị đánh ngã. Khi Lệ Á tiến lên chiến đấu, Michael đột nhiên đứng dậy khóa chặt đồ tể. Lệ Á nhanh chóng hoàn thành đòn kết liễu. Nhìn xác đồ tể đã hoàn toàn bất động, Lệ Á chợt tỉnh ngộ, nếu lúc nãy trong lồng sắt trực tiếp đưa chìa khóa cho Baker, bọn họ đã vượt qua dễ dàng rồi, giống như hai người hợp tác hạ gục tên đồ tể vậy. Nhưng ngay sau đó anh ta chợt nhận ra những người đồng đội khác đã chạy đi đâu. Đây là trò chơi vượt ngục của Thâm Uyên. 4 người bị nhốt trong phòng kín kín, 2 sợi xích sắt to đi qua vòng sắt ở giữa, 2 đầu được buộc vào mắt cá chân mỗi người. Mọi người nhìn cái cưa sắt rỉ sét ở góc phòng, chẳng lẽ chỉ có thể cưa đứt chân mình mới thoát được sao? Lúc này có người thấy một chìa khóa treo trên đầu, nhưng vì quá cao nên không với tới. Họ chỉ có thể hét lên cầu cứu vô vọng. Trong căn phòng trống trải, ngoài camera ra không thấy bất kỳ ai. Điều khiến mọi người tuyệt vọng hơn là ở góc phòng bỗng nhiên nước biển bắt đầu tràn vào, dù có cố bịt lại cũng vô ích. Đức Lâm tết tắp thấy một tia hy vọng, chỉ cần mực nước đủ cao, chúng ta có thể lấy được chìa khóa trên cao. Nhưng khi mực nước từ từ dâng lên, sợi xích sắt chỉ dài hơn 2 mét, không thể để hai người ở hai đầu cùng nổi trên mặt nước, bắt buộc phải có một người lặn xuống đáy để người ở đầu kia nổi lên thở. Cứ luân phiên như vậy mới có thể đảm bảo cả 4 người sống sót. Lấy được chìa khóa, phối hợp khá ăn ý. Anh chàng dâu nhỏ vì quá căng thẳng, đủ không khí, tóc dài dưới nước sắp không nhịn được nữa, tục lắc sợi xích trong tay, nhỏ mới vội vàng lặn xuống, tóc dài nổi lên mặt nước thở. Loạn bị xích sắt dưới nước cuốn lấy, được xuống giúp đỡ, càng gỡ càng rối. Chàng ria mép đã hoàn toàn mất cơ hội sống sót. Tóc dài quay lại, mép đã trở thành thi thể lạnh giá. Đau buồn trong lòng, quên mình đang trong tình thế nguy hiểm. Nước đã vừa đủ, đỡ của đồng đội, lấy được chìa khóa treo lơ lửng, lặn xuống đáy nước, cuối cùng cũng mở được xích sắt ở chân. Bang vào trong ổ khóa, Tài vội vàng lặn xuống tìm kiếm. Tầm nhìn quá mờ, chìa khóa gần trong tầm tay nhưng vẫn vụt mất. Vin đã thoát ra khỏi phòng cách ly, tủ thanh sắt đập vỡ kính, có thể cứu được anh chàng ria mép. Xoan nhanh chóng lặn xuống nước, được chìa khóa và mở xích sắt. Tức thở, chìa khóa cho cô gái tóc dài, nhanh chóng xuống mở khóa. Tài xui xẻo vì quá căng thẳng, chìa khóa, mực nước đã vượt quá độ dài của xích sắt. Tài hoàn toàn không thể bơi lên mặt nước để thở. Xoan dưới nước vừa bẻ vừa cắn, hoàn toàn vô ích. Phòng kính gần như tuyệt vọng, thanh sắt trong tay, sức hề suy xuyển, người đành phải từ bỏ việc cứu giúp. Dài dần dần ngừng vùng vẫy, tóc xoăn thoát khỏi phòng kính. 2 người đồng đội đã chết. Phòng cùng Yurin, cửa chính, Liver thoát hiểm. 6 người theo quân đội rời đi, này đã mất 2 người. Mạnh mẽ cũng suýt suy sụp. Cộng lại tiếng động cơ, Jason dẫn theo 3 lại đến đây. Không thể trùng hợp như vậy. Giải thích rằng địa chất học dẫn đường đến đây, ngờ gì nữa là cái bẫy do đoàn làm chương trình cố tình sắp đặt. Rồi họ lại tàn nhẫn đến thế, coi thí sinh là người nói chuyện. Thăng từ xa bay đến, mặc đồ hải quân nhảy xuống, đang tìm kiếm trẻ em mất tích.
Tôi có cần giúp đỡ không? Ông thoát thân, rốt ruột rục rã lên máy bay, ngồi yên tại chỗ. Khác do đoàn làm chương trình sắp đặt, đứng ra phá vỡ quy tắc. Có suy nghĩ giống vậy. Anh nên rời đi. Nhóm không thể thiếu Jason. Những người còn lại lên trực thăng rời đi. Chỉ có Lia nhìn lên bầu trời trầm ngâm. Chẳng bao lâu sau, trực thăng đến một thị trấn ven biển khác. Sau khi thị trưởng nhận được tin, đích thân chạy đến bãi đáp đón những người chơi lên xe buýt, nói dối rằng họ là những du khách bị lạc đường. Jason trực tiếp thử thăm dò, nói muốn dùng điện thoại báo tin về nhà, nhưng điện thoại thị trưởng đưa hoàn toàn không có sóng. Tài xế xe buýt giải thích bão hôm qua đã làm hỏng trạm phát sóng. Jason và Miley nhìn nhau không nói gì. Maisie đề nghị dùng điện thoại cố định, tài xế rất hợp tác lái xe đến bưu điện. Kết quả nhân viên nói rằng bão hôm qua đã làm đứt cáp, công nhân viễn thông đang sửa chữa khẩn cấp. Các thí sinh đều hiểu rõ, rất có thể đây lại là một cái bẫy. Nếu không sao có chuyện trùng hợp như vậy. Maisie vẫn chưa từ bỏ, lúc ăn cơm tìm cớ lẻn đi, tìm một nhân viên phục vụ để dò hỏi tin tức. Kết quả điện thoại của anh ta cũng không thể liên lạc. Ngay lúc đó, Maisie thấy vài người đang đi về phía nhà hàng. Anh vội vàng quay lại bàn, mới biết người đến là cảnh sát trưởng. Đứa trẻ mất tích mà trực thăng tìm kiếm trước đó chính là con gái ông ta. Cảnh sát trưởng rõ ràng rất quan tâm đến vụ án này, cho rằng những thí sinh không rõ la lịch rất đáng ngờ, không hỏi được câu trả lời mong muốn. Ông ta còn cố ý để phó thủ theo dõi mọi người. Sau khi ăn trưa xong, thị trưởng lại dẫn mọi người đến bệnh viện để xử lý vết thương. Bác sĩ vừa tiêm cho Jason một mũi kháng viêm, anh ta đột nhiên run lên và ngất đi. Mặc dù bệnh viện giải thích là sốc phản vệ, nhưng các thí sinh đã trải qua quá nhiều sự lừa dối. Họ nghĩ vòng chơi mới của chương trình đã bắt đầu. Chúng ta không thể để đối phương dẫn dắt mãi, phải bỏ lại Jason đang hôn mê và trốn khỏi thị trấn trong đêm. Các thí sinh khác đều hưởng ứng, chỉ có bạn gái của Jason là Miley và Susan lại một lần nữa chọn ở lại. Họ không ngờ rằng đội ngũ thoát khỏi đã đến được cảng của thị trấn một cách suôn sẻ. 4 người tùy tiện chọn một chiếc tàu hàng, chuẩn bị tẩu thoát bằng đường thủy, nhưng không ngờ trong khoang tàu còn có một người. Vây Kỳ không nói hai lời, trực tiếp cầm cờ lê đánh ngất người đó. Nhưng ngay lúc đó, tiếng còi vang vọng từ xa, Đức Linh lập tức biến mất không thấy tăm hơi. Vây Kỳ nhét cờ lê dính máu vào tay Quyền Phát. Kết quả không có gì bất ngờ, mặc dù cả 3 người Vây Kỳ bị đưa về đồn cảnh sát, nhưng Quyền Phát trở thành đối tượng được chú ý đặc biệt. Đồng thời, Jason ở bệnh viện cuối cùng cũng tỉnh lại. Anh và bạn gái chưa kịp sum vầy thì cảnh sát trưởng đã xông vào bắt họ đi. Vì nhóm người kia trốn thoát thất bại nên họ cũng bị liên lụy. Đức Linh, người duy nhất không bị bắt, vô tình trốn đến một xưởng sửa chữa, nhưng không may bị mấy công nhân hung ác phát hiện. Đối phương định chơi trò kích thích với anh ta, bỗng nhiên Lệ Nha cầm súng xông ra, mấy công nhân lập tức biến thành nhát gan, dìu nhau chạy khỏi hiện trường. Đức Linh thấy hơi lạ, sao cô lại đột nhiên xuất hiện? Lệ Nha mới từ từ kể lại trải nghiệm trước đó. Sau khi chia tay mọi người, Lệ Nha quay lại kho hàng ở bến tàu. Trước đó, trong một văn phòng, cô ấy thấy 2 màn hình máy tính khác thường, cái lồng sắt và phòng kính suýt giết chết họ. Lợi Á lại một lần nữa chứng kiến những gì cô đã đoán trước. Tất cả những gì thí sinh trải qua đều nằm trong sự giám sát của đoàn làm chương trình. Sau đó anh ta cầm khẩu súng trường bên bàn. Hiện tại cách duy nhất để phá vỡ thế bế tắc là phá hủy mọi chướng ngại vật. Không ngờ vừa đến thị trấn này đã tình cờ gặp Đức Lâm đang gặp nguy hiểm. Khi hai người đang hàn huyên, phía sau bỗng xuất hiện một bóng người cầm súng, chính là phó cảnh sát trưởng đã theo dõi từ bến cảng. Sau khi tịch thu vũ khí của Lợi Á, phó cảnh sát trưởng nói ra điều gây chấn động. Mặt khác, Tóc Xuân bị Vây Kỳ vu oan là kẻ giết người, bị cảnh sát trưởng ép cung. Đối phương muốn biết họ đến từ đâu. Việc trốn đi ban đêm có liên quan đến đứa trẻ mất tích không? Tóc Xuân chỉ muốn chết đi cho rồi. Anh ta thực sự không biết đứa trẻ mất tích ở đâu. Còn lý do trốn khỏi thị trấn càng khó giải thích, không thể nói là vì không muốn chơi trò chơi được. Đối mặt với Tóc Xuân không chịu khai, cảnh sát trưởng đành tạm giam những người khác vào một trung tâm thương mại bỏ hoang. Khi nào có người khai, những người này mới được tự do. Mọi người đồng loạt chỉ trích Vây Kỳ quá hèn hạ, tự mình giết người thì thôi, lại còn đổ tội cho Tóc Xuân. Nhưng hắn chẳng quan tâm chút nào, đây chỉ là trò chơi do đoàn làm chương trình sắp đặt. Tóc Xuân không thể gặp nguy hiểm tính mạng. Kiệt Tôn có chút không nhịn được, con cái của anh có từng thấy bộ mặt này của anh chưa? Câu nói này chạm vào điểm đau của Vây Kỳ, lập tức bày tỏ ghét ở chung phòng với mọi người. Hắn phải tìm cách thoát ra bằng được. Trong khi đó, Lợi Á và Đức Lâm chủ động đi theo phó thủ đến một căn hộ bí mật. Cả hai người đều vô cùng sửng sốt, đây là lần đầu tiên họ nghe người ngoài nhắc đến tên cuộc thi. Vì thế phó thủ chủ động kể về một câu chuyện trong quá khứ. Mùa hè năm ngoái, khi anh ta đi tuần tra, trong rừng gặp 3 người mặc đồng phục giống Lợi Á, đồng phục giống như của Lợi Á. Họ tự xưng đang tham gia một chương trình thi đấu nhiều người, đã gặp phải rất nhiều zombie và những chuyện kỳ lạ trong phòng thí nghiệm. Cuối cùng chỉ còn 3 người họ sống sót, nhưng chỉ vài ngày sau, cục an ninh đã cử người đến đưa những người tham gia còn sống sót đi. Cho đến vài tháng sau, người dân địa phương tìm thấy xác của 2 trong số 3 người đó trong rừng. Khi anh ta liên lạc và điều tra về người của cục an ninh, phát hiện ra danh tính của họ đều là giả mạo. Lợi Á trở nên vô cùng kích động. Trong số người chết có một cô gái trẻ không? Phó thủ suy nghĩ một lúc rồi nói người chết là 2 người kia, còn cô gái có hình xăm ở lưng thì mất tích. Lợi Á không kìm được nước mắt, thì ra cô gái có hình xăm đó chính là em gái ruột của cô ấy, và mục đích tham gia cuộc thi của cô là để tìm em gái đã mất tích. Đức Lâm cũng trở nên kích động, thì ra Lợi Á từ đầu đến cuối đều biết đây là một trò chơi sinh tử, nhưng chưa từng nói cho người khác biết, nếu không đã không có nhiều đồng đội phải chết như vậy. Phó thủ bên cạnh khuyên anh ta bình tĩnh, nói rằng bạn mình có một chiếc máy bay ở ngoại ô có thể giúp mọi người rời khỏi đây. Lúc này Đức Lâm không dám tin bất kỳ ai, chỉ thấy hắn bắn một phát vào phó thủ, sau đó rời khỏi căn hộ, đi thẳng đến bưu điện thị trấn. Cô không nói là đường dây điện thoại bị cắt sao? Bây giờ phải kết nối cho tôi ngay với mẹ tôi ở Moscow. Nhân viên điện thoại rụt
cổ và thực sự bắt đầu bấm số. Chẳng bao lâu sau, đối phương báo đã kết nối, đã chuyển sang đường dây số 2. Đức Lâm hồi hộp trong lòng, khi cầm ống nghe mới phát hiện mình bị lừa. Nhân viên đó đã chạy ra khỏi bưu điện và khóa cửa từ bên ngoài. Đức Lâm kiệt sức ngồi phệt xuống đất. Lẽ nào con người không thể thành thật với nhau sao? Lúc này Lệ Nha đã băng bó vết thương cho phó thủ. May là Đức Lâm bắn quá tệ, anh ta không bị thương chỗ hiểm. Hai người lái xe đi tìm đồng đội. Bỗng từ bộ đàm truyền đến giọng cảnh trưởng nói rằng họ đã bắt được nghi phạm vụ mất tích trẻ em ở bưu điện. Vì khẩu tiểu liên trong tay đối phương chính là khẩu súng mà giáo viên mất tích cùng đứa trẻ đã dùng. Lệ Nha lập tức hiểu ra nghi phạm bị bắt chính là Đức Lâm. Phó thủ bên cạnh lặng lẽ rút súng. Anh ta biết khẩu súng đó thực ra là của Lệ Nha, có khi cô ấy mới là nghi phạm thực sự. Lệ Nha buộc phải dừng xe ven đường, giải thích rằng khẩu súng đó là cô nhặt được ở nhà máy đồ tể. Nói đến khô cả miệng, phó thủ mới dần xóa bỏ nghi ngờ trong lòng và nói ra địa chỉ cụ thể của người bạn phi công. Lệ Nha nhanh chóng lái xe đưa đồng đội rời đi. Cảnh sát trưởng đã đưa Đức Linh về đồn. Ông ta muốn biết khẩu tiểu liên này từ đâu ra và con gái mình đang ở đâu. Đức Linh không biết phải giải thích thế nào, chỉ có thể im lặng. Cảnh sát trưởng nổi giận trong lòng, định dùng cực hình để bắt hắn khai ra. Tóc xoăn bên cạnh hiểu rõ cảm giác đó, vội vàng nói mình sẽ nhận tội. Cảnh sát trưởng mắt sáng lên, tiện tay mở cửa phòng giam đẩy hắn vào. Tóc xoăn nhanh chóng tiến lên, cầm lấy khẩu tiểu liên trên bàn, đe dọa cảnh sát trưởng thả Đức Linh ngay. Ngay lúc đó, điện thoại trong phòng đổ chuông, thuộc cấp phía sau nhấc máy. Hóa ra là con của cảnh sát trưởng gọi đến. Biết được con gái mình vẫn còn sống, cảnh sát trưởng liền nói đây chỉ là hiểu lầm. Tóc xoăn nghĩ sao có chuyện trùng hợp thế, trực tiếp bắn 2 phát giết chết cảnh sát trưởng và thuộc cấp. Hắn vừa định cùng Đức Linh chạy trốn thì bị viên cảnh sát trước khi chết bắn trúng. Trong điện thoại vang lên tiếng cô gái gọi bố trong lo lắng. Đức Linh vừa chạy ra khỏi đồn cảnh sát, tình cờ gặp Lệ Nhi đang định đi cứu đồng đội, còn Vây Kỳ bị mắc kẹt trong trung tâm thương mại, lén lút nắm một cây đinh thép trong tay. Khi lính gác ngoài cửa đến gần, lập tức lao tới đâm liên tiếp. Những tên lính gác còn lại cũng bị giết, nhưng viên đạn lạc đã bắn trúng Mỹ Lệ trên cầu thang. Jason tiến lên trong cơn giận dữ, Thủy Duy Kỳ lại chĩa súng vào đồng bạn. Hắn nghĩ không cần đồng đội vẫn có thể sống sót và giành chiến thắng trong trò chơi. Ngay lúc đó, Lý Á cầm súng bước vào, nhưng Duy Kỳ lại không quan tâm đến mối đe dọa. Trong tiếng súng ấy, ông lão tóc bạc quỳ gục xuống đất. Cuối cùng Lý Á vẫn nổ súng, còn Duy Kỳ nắm lấy tay Lý Á để cô ấy sống tốt. Có lẽ kết cục này đối với ông lão cũng là một sự giải thoát. Bên này Lý Á lái xe cùng đồng đội rời khỏi thị trấn trong đêm. Họ tìm được người bạn phi công của phó thủ, chuẩn bị đi máy bay đến thành phố gần nhất. Cho đến khi ở trên không trung, mọi người mới thả lỏng trái tim đang treo ngược. Nhưng khi Lực tỉnh dậy vào ngày hôm sau, phát hiện phi công trong buồng lái đã biến mất. Không ngờ họ lại rơi vào cạm bẫy của đoàn làm chương trình. Kiệt Tôn xông vào buồng lái, cố gắng điều khiển máy bay, nhưng tiếc là vô lăng đã bị khóa chết. Máy bay sớm muộn gì cũng sẽ rơi, nhảy dù là con đường duy nhất. Tô Châu nói chồng cô là lính dù. Sau khi hướng dẫn mọi người một lượt, liền là người đầu tiên nhảy khỏi máy bay. Đức Linh và Tác Luân cắn răng theo sau. Lý E khó xử nhìn Kiệt Tôn và Mỹ Lệ, chỉ còn một cái dù. Kiệt Tôn không do dự, trực tiếp đưa chiếc dù duy nhất cho Mỹ Lệ. Anh có cách để tự thoát thân, rồi lập tức quay lại buồng lái. Vết thương của Mỹ Lệ vẫn đang chảy máu, nhưng mắt vẫn nhìn theo bóng lưng bạn trai. Cô vốn nghĩ hy sinh vì người khác là một sự bi thương giả tạo, cho đến hôm nay mới phát hiện mình đã sai. Lý Á hiểu được sự lựa chọn của Duy Lợi, từ từ buông lỏng đôi tay đang nắm chặt. Mỹ Lệ đứng ở cửa khoang nói với Jason, anh nhất định phải sống. Rồi cô ấy nhảy xuống. Lúc này Jason hoàn toàn choáng váng, không ngờ Mỹ Lệ lại chọn cái chết để cơ hội sống cho anh. Lệ Á trước khi nhảy dù đã hét lớn, đừng để sự hy sinh của Mỹ Lệ trở nên vô ích. Khi cô ấy ngoi lên khỏi mặt biển, thấy Jason cũng nhảy theo xuống. May là anh ta không làm chuyện dại dột, nhưng tình hình hiện tại không mấy lạc quan. Nhìn ra xa, xung quanh chỉ toàn là biển cả mênh mông, dù có dù làm phao cứu sinh, nhưng nước biển lạnh giá, sớm muộn cũng sẽ khiến họ chết cóng. Nhưng Lệ Á không hề hoảng sợ, cô đã hiểu rõ quy luật của trò chơi này, chỉ cần người chơi còn đủ giá trị, ban tổ chức sẽ không để họ chết đâu. Quả nhiên, chưa đầy 10 phút, một chiếc thuyền đánh cá xuất hiện trên mặt biển. Lệ Á và Jason được cứu thành công. Hai người leo lên bong tàu, thấy 3 người nhảy dù trước đó đã được quấn chăn và đang uống cà phê. Nhân lúc thủy thủ đoàn rời đi, Jason vội vàng hỏi mọi người về quá trình được cứu. Người đầu tiên lên tàu là Đức Linh. Cô ấy nói vừa mới nhảy xuống thì chiếc thuyền đánh cá này đã phát hiện ra mình. Jason càng thêm chắc chắn về suy đoán trong lòng, tất cả chắc chắn không phải ngẫu nhiên. Mất đi người yêu, trong lòng anh đang chất chứa một cơn giận dữ. Bây giờ chính là lúc bùng nổ. Chỉ thấy Jason nhanh chóng hạ gục vài thủy thủ, rồi đến phòng lái bắt giữ thuyền trưởng. Đồng bọn cũng giật mình trước sự tàn bạo của Jason, để mặc anh ta tra hỏi thuyền trưởng, tại sao các người lại xuất hiện ở vùng biển này. Người sau im lặng không nói, khăng khăng nói mình chỉ đang đánh cá ở gần đây, tình cờ gặp được mọi người. Sau đó lại nói thêm, ta chính là ân nhân cứu mạng của các ngươi. Jason trong lòng có chút dao động, súng chĩa vào đầu gối đối phương, nhưng vẫn chưa bóc cò. Sau một hồi đấu tranh tâm lý, anh ta vẫn giữ vững lập trường, quyết định đi hỏi các thủy thủ khác trước. Không lâu sau, Jason trèo ra từ khoang hàng, anh ta đã có được câu trả lời mình muốn. Sau khi đưa súng cho Lia, anh ta dùng diều cứu hỏa cắt dây trói thuyền trưởng. Phải chăng tất cả chỉ là hiểu lầm? Ai ngờ ngay sau đó Jason chặt đứt một ngón tay của thuyền trưởng, thì ra thủy thủ đã khai ra đây không phải tuyến đường thường lệ của họ, mà là do thuyền trưởng ra lệnh đặc biệt đến đây. Thấy Jason còn định chặt thêm ngón tay, thuyền trưởng cuối cùng đã khai ra sự thật, có người thuê họ đến vùng biển này. Mấy ngày trước đã lắp nhiều camera giám sát trên tàu. Cho đến lúc này, mọi người mới xác nhận rằng cảnh sát trưởng trước đó, tai nạn máy bay và việc cứu hộ trên biển hiện tại đều là trò chơi do đoàn làm chương trình sắp đặt. May mà họ cuối cùng
cùng đã phá giải được. Sau khi tháo hết camera giám sát, mọi người cuối cùng cũng yên tâm phần nào. Lúc này thuyền trưởng bắt đầu kể chi tiết. Đoàn làm chương trình đã trả một khoản tiền lớn, yêu cầu ông ta không được tiết lộ bất kỳ thông tin nào. Mới đây đã nhận được tọa độ từ đoàn làm chương trình mới kịp chạy đến cứu mọi người. Jason cảm thấy lo lắng. Đoàn làm chương trình làm sao biết được vị trí của mọi người? Chắc chắn có nội gián gửi thông tin ra ngoài. Nghĩ đến đây, Jason lập tức chĩa súng vào đồng đội, yêu cầu mọi người cởi quần áo. Anh ta muốn kiểm tra xem ai mang thiết bị liên lạc. Mọi người tưởng Jason đang đùa, nhưng nhìn khuôn mặt méo mó, gần như suy sụp của anh ta, họ đành phải miễn cưỡng làm theo trong tức giận. Leia tiến lên nắm lấy nòng súng, lớn tiếng nhắc Jason bình tĩnh. Có lẽ đây chính là điều đoàn làm chương trình muốn thấy. Jason ngồi phịch xuống đất. Trong đêm khuya vắng lặng, anh ta một mình đến phòng tắm cạo sạch tóc. Có lẽ chỉ có cách này mới có thể gột rửa oán hận trong lòng. Sáng sớm hôm sau, thuyền đánh cá không theo kế hoạch ban đầu mà chọn cập bến ở một cảng khác. Đây là cách duy nhất để thoát khỏi đoàn làm chương trình. Mọi người tìm được một trạm xăng để mua ít đồ, nhưng khi thanh toán, Glover đưa tin một thông báo: Jason và những người khác vì đã giết cảnh sát trong thị trấn giờ đã trở thành tội phạm bị truy nã. Mọi người cảm thấy tình hình không ổn, vừa định bỏ chạy thì một xe cảnh sát xuất hiện phía sau. Mọi người rất ăn ý, chia thành 3 hướng chạy trốn. Khi họ gặp lại nhau đã là đêm khuya. Mọi người đến một nhà hát bỏ hoang định tạm nghỉ qua đêm ở đây, nhưng sau khi ăn no, họ lại bắt đầu nghi ngờ lẫn nhau. Trong nhóm chắc chắn có nội gián. Luna đột nhiên quay sang nhìn Lydia. Cô ta từ đầu đã biết đây là trò chơi chết chóc, nhưng chưa từng nói với ai. Lệ Á giải thích rằng cô ấy biết rất ít. Em gái cô ấy tham gia trò chơi sinh tồn 1 năm trước rồi hoàn toàn biến mất, cho đến khi từ hộp thư của em gái phát hiện số điện thoại đăng ký, vì vậy anh ấy mới tham gia trò chơi này. Sau đó Lệ Á nói, nhắc nhở chúng ta không còn tin tưởng nhau nữa. Có lẽ đây chính là điều người điều khiển trò chơi muốn thấy. Chị Susan không quan tâm nhiều. Cô ấy nói mọi người đều đã bị khám người, không có thiết bị liên lạc. Liệu có phải là chip định vị cấy trong cơ thể không? Và trên chân của Sơn vừa hay có một vết thương không? Jason nghĩ có khả năng, định mở vết thương ra kiểm tra. Sơn lập tức hoảng hốt, khập khiễng chạy ra ngoài. Ai ngờ không cẩn thận ngã xuống đất, bị ống thép đâm thủng và chết tại chỗ. Mọi người hoảng sợ lùi lại, chỉ có Susan bình tĩnh tiến lên, nhặt một mảnh kính rạch chân Sơn. Không lâu sau, cô ấy đặt một chip định vị đẫm máu lên tay vịn. Không ngờ kẻ nội gián chỉ là Sơn. Jason trong lòng đầy phẫn nộ, giơ súng định đập nát chip, nhưng Lệ Á đã ngăn anh ấy lại, giữ lại năng lượng của chip. Kẻ đứng sau tưởng mọi thứ đều trong tầm kiểm soát. Sau đó vài người tìm một chiếc xe tải lén quay về Moscow. Người đầu tiên họ gặp chính là bạn trai của Đức Linh. Đối phương là giám đốc cấp cao của một hãng truyền thông nổi tiếng, có lẽ có thể giúp phanh phui tội ác của đoàn làm chương trình. Thật khó tin, khi gặp Đức Linh như thể gặp ma vậy. Trở về nhà và bật thư viện lên, mọi người mới hiểu được nguyên nhân. Tin tức trên tờ vờ đã đưa tin từ nửa tháng trước, tất cả thí sinh và nhân viên của game sinh tồn đều đã chết trong một vụ tai nạn máy bay. Thi thể cháy đen đã được xác nhận qua ADN và đã xác định được danh tính. Tim mọi người chìm xuống tận đáy. Phải có thế lực lớn đến mức nào mới có thể dàn dựng một cái chết giả chân thực như vậy? Không trách được tại sao hơn chục thí sinh chết mà đến giờ chẳng ai để ý. Đức Linh hy vọng bạn trai cô sẽ vạch trần tội ác của đoàn làm chương trình trên truyền thông. Chỉ cần các thí sinh xuất hiện trước công chúng, thế lực đen tối đằng sau sẽ không dễ hại chết mọi người. Nhưng bạn trai cô lại rất khó xử. Tổ chức đằng sau chắc chắn là một thế lực khổng lồ. Hiện tại mọi người nên cố gắng ẩn mình, nếu không sẽ luôn gặp nguy hiểm đến tính mạng. Nhìn tia hy vọng cuối cùng tan biến, Đức Linh tìm gặp riêng bạn trai. Lý do cô tham gia chương trình sinh tồn này là vì cô đã mang thai con của anh. Nhưng Đức Linh biết bạn trai cô tôn sùng tự do, sẽ không đồng ý kết hôn, nên cô mới định trốn đi để sinh đứa bé. Bạn trai nghe xong vô cùng hối hận, lập tức tuyên bố sẽ đi gặp ông chủ đài truyền hình để thảo luận. Lý Trí và Lệ Á cảm thấy không có nhiều hy vọng. Mục đích anh tham gia chương trình này chủ yếu là để tìm em gái mất tích. Trước đó trong khu vực của nhân viên, anh đã sao chép tài liệu mạng của đoàn làm chương trình. Mặc dù có video phỏng vấn em gái, nhưng không có manh mối nào về việc mất tích. Anh ấy nghĩ chỉ có tiếp tục tham gia cuộc thi mới có cơ hội tìm thấy em gái mất tích. Lúc này, một tin tức bật lên trên trang web. Một phóng viên chiến trường đã chụp bức ảnh một gia đình bị bắn chết. Nhiều người chỉ trích người chụp ảnh, thấy chết không cứu. Sắc mặt Jason lập tức tối sầm lại, rồi anh cũng thổ lộ bí mật trong lòng với Lia. Phóng viên chiến trường thấy chết không cứu trong tin tức chính là Jason. Cô bé bị giết, trước đó còn tặng anh một chiếc khăn, nhưng khi cả gia đình họ bị sát hại, Jason hoàn toàn đứng hình, không kịp nghĩ đến việc cứu người. Sau khi tỉnh ra, anh luôn sống trong cảm giác tội lỗi, thậm chí dùng ma túy để làm tê liệt bản thân, đến nỗi không biết vợ đang mang thai bị băng huyết. Khi anh tỉnh lại, vợ và đứa con chưa chào đời đã qua đời. Chuyện này khiến tinh thần anh hoàn toàn suy sụp, nên đã tham gia cuộc thi sinh tồn này. Anh chỉ muốn kết thúc đời mình trong cuộc thi. Còn chị Susan đang ngồi trong bồn tắm, lúc này đang rửa vết thương trên chân. Hóa ra con chip định vị nội gián lúc đó không phải lấy từ chân của Sulun. Không ngờ Susan mới là nội gián ẩn giấu trong các thí sinh. Lia đề xuất đến trụ sở đoàn làm chương trình, Jason đi cùng cô ấy, dặn hai người ở lại, không được liên lạc với bên ngoài. Khi họ đến nơi, phát hiện nơi này đã vắng tanh. Trên bức tường kỷ niệm ở cửa vẫn treo ảnh của 16 thí sinh. Nhìn những gương mặt quen thuộc, Jason và Lia cảm thấy như trong mơ. Nếu không phải ảnh của họ vẫn còn trên đó, họ thực sự có thể khóc thành tiếng, bởi vì tất cả những điều này chỉ là một trò lừa bịp của đoàn làm chương trình. Jason không định ngồi yên chờ chết, anh nhờ người qua đường gửi cho một chiếc điện thoại, định tìm cấp trên cũ để nhờ giúp đỡ. Hai người hẹn gặp nhau tại một công viên, nhưng người Jason đợi
đợi không phải cấp trên mà là một người phụ nữ từ đội y tế. Cô ta nói rằng cấp trên của anh sẽ không đến. Rõ ràng họ đã chặn được cuộc gọi của Jason, và lúc này Jason đã nhận ra người đối diện chính là thí sinh đầu tiên đã chết trong cuộc thi. Cô ta đã đứng ra bảo vệ trước mặt kẻ có súng và bị giết. Cái chết giả của người phụ nữ chỉ để tăng thêm tính chân thực của trò chơi và nỗi sợ hãi của các thí sinh. Cô ta khuyên Jason đừng mơ tưởng chống lại đoàn làm chương trình. Cách khôn ngoan nhất là tìm cách hoàn thành trò chơi này. Jason ngồi trên ghế lặng im hồi lâu. Đoàn làm chương trình như ma quỷ, không chỗ nào không thể len lỏi. Còn Eileen đang đợi tin tức ở nhà, cuối cùng cũng không thể ngồi yên. Cô lo lắng mẹ mình biết tin cô đã chết sẽ bị sốc về tinh thần, muốn về nhà xem tình hình. Susan chủ động đề nghị đi cùng cô, nhưng khi Eileen đến trước cửa nhà gọi mãi mà không ai trả lời, cô lao công quét dọn bên cạnh tốt bụng nhắc nhở chủ nhà này vì con gái gặp tai nạn mới đây đã qua đời trong đau buồn. Eileen nghe xong thì gục ngã xuống đất. Susan ở bên an ủi, vừa đỡ cô đi ra ngoài cầu thang. Vừa khi hai người rời đi, cửa nhà Liên bị đẩy ra, nhân viên khu phố đi ra nói với bà lão đằng sau bên ngoài không có ai. Cô lao công bên cạnh giúp làm chứng, chưa từng có ai đến đây. Hóa ra không chỉ thí sinh mà cả người nhà thí sinh cũng bị lừa. Lúc này Đức Lâm vẫn chưa hết đau buồn vì mất mẹ. Susan bên cạnh không ngừng khuyên giải, không ngờ lỡ lời cô vô tình nhắc đến tên mẹ của Đức Lâm, khiến anh ta lập tức nhận ra điều bất thường. Anh chưa từng nhắc về mẹ trước mặt ai, chỉ có nội gián của chương trình mới biết rõ thông tin thí sinh như vậy. Đức Lâm muốn tha thứ cho Susan. Susan cũng hoảng lên, trực tiếp thừa nhận mẹ của Đức Lâm vẫn còn sống, bảo anh ta mau quay về. Hạnh phúc đến quá bất ngờ, Đức Lâm đứng ngây người tại chỗ, không ngờ một chiếc xe hơi lao đến đâm thẳng vào anh ta, tử vong tại chỗ. Susan chạy đến bên thi thể liên tục xin lỗi, lòng đầy hối hận. Nhưng khi Leah một mình trở về nhà, Susan như biến thành người khác. Lúc này cô ta nắm chắc phần thắng, nói rằng mình sắp giành chiến thắng trong trò chơi. Leah để ý thấy vết sẹo trên chân Susan, lập tức đoán ra thân phận nội gián của cô ta, trực tiếp tung một cú đấm mạnh đánh ngất Susan đang đắc ý. Gần nửa đêm, Susan tỉnh dậy từ cơn mê, biết mình đã thất bại, đành phải khai ra sự thật. Susan vốn chỉ là một đầu bếp bình thường, trở thành diễn viên là ước mơ cả đời của anh. Để chứng minh tài năng của mình với những đạo diễn thiển cận, anh đã tham gia trò chơi sinh tử và nhờ diễn xuất xuất sắc trở thành người chiến thắng mùa trước. Nhưng điểm cuối của may mắn lại là khởi đầu của ác mộng. Chương trình quy định chỉ cần thí sinh còn sống thì phải tham gia trò chơi vô tận. Lệ Nha không hề quan tâm đến điều đó, cô ấy chỉ muốn biết em gái mình còn sống không. Nhưng Susan lại không biết gì, nhắc nhở Lệ Nha chỉ cần giành chiến thắng, chương trình sẽ trả lời mọi câu hỏi của cô. Câu trả lời này khiến Lệ Nha vô cùng tức giận. Cô siết chặt cổ Susan, trút hết sự uất ức và phẫn nộ trong lòng, cho đến khi đối phương hoàn toàn ngừng thở, cảm xúc của Lệ Nha mới dịu đi đôi chút. Ngay lúc đó, Jason vừa chạy đến từ bên ngoài, nhìn xác chết dưới đất và Lệ Nha đang cầm súng. Anh không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Đột nhiên điện thoại trên bàn reo lên, Jason bật loa ngoài nghe, hóa ra là bạn trai của Đức Linh gọi đến. Anh ta đã liên hệ được với truyền thông, mời Jason và những người khác đến ga tàu điện ngầm gặp mặt, chuẩn bị phỏng vấn để vạch trần tội ác của chương trình. Lệ Nha buông súng ôm Jason khóc nức nở. Cô thực sự đã chịu đủ trò chơi này rồi. 16 thí sinh, giờ chỉ còn lại 2 người họ. Khi Jason và Lệ Nha đến ga tàu điện ngầm đã hẹn, họ kỳ lạ phát hiện ra đám đông tấp nập ban nãy đã biến mất, ngay cả thang máy trong ga cũng ngừng hoạt động. Bỗng một đoàn tàu từ từ tiến vào ga, từ toa tàu bước ra một bóng dáng quen thuộc, hóa ra là người dẫn chương trình đã bị zombie xé thành từng mảnh. Jason và người kia vẫn tỏ ra bình tĩnh, rõ ràng họ đã quá quen với những chiêu trò của chương trình, chỉ phẫn nộ vì sao họ phải giết chết nhiều người như vậy. Nhưng câu trả lời của MC thật bất ngờ, chương trình không trực tiếp giết ai cả, họ đều chết vì tàn sát lẫn nhau. Còn về những người không phải thí sinh, hoặc là tử tù hoặc là diễn viên giả chết, Jason cẩn thận hồi tưởng lại, có vẻ đúng là như vậy. MC vẫn mỉm cười, tuyên bố đã đến lúc vào trận chung kết, lập tức mở chiếc hộp trong tay, bên trong có 2 khẩu súng lạnh lẽo, không còn nghi ngờ gì nữa. Họ muốn Jason và Leah tàn sát lẫn nhau, chỉ người sống sót mới là người chiến thắng. Jason không muốn để chương trình điều khiển, lắc đầu và đứng yên tại chỗ, khuyên Leah cũng từ bỏ đối đầu. MC nhẹ nhàng nói, em gái của Leah vẫn còn sống. Điều này khiến Leah không còn lựa chọn nào khác, cô chỉ có thể cầm lấy khẩu súng trong hộp để tìm được em gái. Cô phải giành chiến thắng trong trận đấu này. Nhưng Jason lại tỏ ra cực kỳ bình tĩnh, trái tim anh thực ra đã chết từ lâu, không muốn tiếp tục sống sót nữa. Chúc Leah sớm tìm được em gái. Leah rơm rớm nước mắt giơ súng lên. Sau một tiếng súng nổ, người ngã xuống lại là Leah. Jason khó hiểu nhìn cảnh tượng trước mắt. MC bước tới giải thích ai giữ được bản tâm, người đó mới là người chiến thắng thực sự. Rõ ràng Leah đã lựa chọn sai, rồi chúc mừng Jason là người chiến thắng cuối cùng. Nhưng Jason lại đang bừng bừng lửa giận, nhặt khẩu súng dưới đất chĩa vào các MC, thật vô nhân tính quá. Cùng với một tiếng súng nổ, Jason lập tức cảm thấy tối sầm mặt mày. Thì ra khẩu súng thi đấu đã được cải tiến đặc biệt, đạn chỉ có thể bắn ra từ phía sau. Khi anh tỉnh lại, đã nằm trên giường bệnh viện. Bác sĩ giải thích rằng máy bay của đoàn làm chương trình đã gặp nạn, tất cả nhân viên và thí sinh đều thiệt mạng, chỉ có mình Jason may mắn sống sót. Nhưng đầu anh bị va đập, mất một phần ký ức. Sau đó một cảnh sát chạy đến, đưa cho anh giấy tờ mới và thẻ ngân hàng. Sau khi Jason xuất viện, không một xu dính túi, anh định rút ít tiền, ai ngờ số dư trong thẻ ngân hàng lại có tới 100.000 euro. Đây là tiền thưởng vô địch mà đoàn làm chương trình đã hứa. Màn hình hiển thị dòng chữ chúc mừng bạn đã vào vòng 2, và phía sau Jason không xa đứng một cô gái trông giống Leah, chắc hẳn là em gái mà Leah tìm kiếm bấy lâu.
Trên đây là toàn bộ nội dung của trò chơi sinh tồn. Thực ra từ ngày nhóm nhân vật chính tham gia chương trình, tất cả những người và sự việc họ gặp đều là trò chơi do ban tổ chức cố tình sắp đặt, bao gồm cả bạn trai của Đức Linh xuất hiện cuối cùng và cả vị bác sĩ kia, rõ ràng đều do ban tổ chức sắp xếp. Điểm hấp dẫn nhất của bộ phim này là những thử thách khó phân biệt thật giả và bản chất con người bộc lộ trong tình thế khốn cùng. VNG2 xuất hiện cuối cùng và em gái của Luger rõ ràng là đang dọn đường cho mùa sau. Nếu bạn muốn xem tiếp mùa 2, có thể để lại bình luận. Hẹn gặp lại các bạn kỳ